Ok, khóa nước bơm mạnh hết rồi nhỉ. Ok nha. Nếu mà em tắt điện ở đây thì chắc là không được đúng không? Do gì ở đây nó Máy bơm nó tự động mà. Máy bơm nó tự động. hơi giò đây tí để xem kiểm tra. Rồi nước. Ừ. Xem cái nào mời thêm thử. Ok em. Ừ. Đấy, cuốn băng dính, băng tan là ok. Ok.